Hello, xin chào tất cả các bạn, tôi là Thành. Bữa nay mình sẽ chỉ các bạn ráp một chiếc máy bay bằng mô hình Lego. Đây là những vật dụng cần thiết. Bây giờ chúng ta bắt đầu ráp thôi.
Thế là sản phẩm mình đã tiếp xong rồi đây. Nếu mà các bạn cho mình một like, đăng ký, một chia sẻ và nhấn về cái chuông để mỗi lần ra video mới các bạn là những người coi đầu tiên. Bye bye tất cả các bạn.